Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người trở lại với kênh của mình. Rồi thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn làm một món ăn vặt vô cùng đơn giản và cũng rất lạ miệng nha. Ok, làm luôn mọi người ơi. Nguyên liệu thì mình cần sữa này, sữa tươi Milo mọi người ơi. Cho tất cả vô cái ca đâu nha mọi người. Nguyên liệu tiếp theo là cái này nè mọi người, bột gelatin. Thì mình biết tiếng Anh đó thì mình ra ngoài tiệm pha chế á, nói là bột làm cho cũng bạch hay là làm sữa cho dễ là mình phải có theo mình ha. Mình làm nước với nha mọi người, cho một tí nước lọc thôi. Đó nha, vậy nè. Rồi mình để cho nó khoảng 1-2 phút rồi cho nó nở ra. Giờ mình chuẩn bị cái nước nóng nha mọi người ha. Rồi mình để cái ly bột nãy vô đây, nó tan ra. Đó mọi người, để khoảng 3-4 phút vậy nó tản than như vậy nè mọi người. Thì ok ha. Ok, giờ mình cho cái bột hỗn hợp này vô phần sữa hồi nãy nha. Rồi quay cho nó tan ra hết nha mọi người, tan cái phần nãy ra hết luôn nha. Rồi, quay đều lên nha mọi người, xong rồi mình đổ vô cái khuôn này. Tiếp tục chỉ cái là cái khuôn vỏ hộp đi luôn. Vô. Rồi giờ mình đem bỏ những ngăn mát tủ lạnh nha mọi người, chờ nó đặt lại là mình sẽ quay cái hình vỏ cho mọi người coi nha. Ok. A few moments later. Rồi xong rồi nè mọi người ha. Đó. Để giờ trong cũng 4-5 tiếng vậy rồi, nó dẻo rồi nè. Giờ mình lấy ra mình ăn thử cho mọi người coi nha. Đây mình cắt cái hộp ra luôn nha mọi người. Xấu mọi người. Đã cho mọi người. Đúng nè, đúng đính. Đã cho mọi người. Đóng bụng mỡ kìa. Rồi, em rắc bột Milo lên là thưởng thức nha mọi người. Mọi người có thể rắc thịt sô-cô-la hay là gì đó, tùy mọi người ha. Ăn ngọt hay bỏ thêm sữa đặc cũng được. Thịt Milo. Rung đá chưa? Như vậy cũng rung á. Thịt đá thì nó ngon nha. Rồi giờ mình ăn thử cho mọi người coi nha. Rung đã không? Rồi thử mọi người cục nha. Chết rồi. Câu. Béo. Milo ngon mọi người.
này mọi người muốn mịn á, mịn hơn á, khi mà mình bỏ khuôn á, mình lọc lại một lần nữa cho nó ra mấy cái cạnh. Cái này còn là cạnh cạnh rồi. Lọc lấy cái lạch rồi cái vạt lọc lại mịn hơn ngon nữa. Có Milo khô á, thơm đây. Nhiều quá. Cảm ơn mọi người. Tôi thích video ra nha mọi người ha. Hẹn lại mọi người những video tiếp theo. Bye bye. Subscribe đi cho tâm hồn thoải mái, nhấn like đi cho thoải mái tâm hồn.